Rồi, xin chào tất cả các bạn đến với kênh của mình nha. Hôm nay thì mình chia sẻ máy để 105 mít các bạn ơi. Nay thì thu hoạch cái vuông tôm các bạn. Ở đây thì làm giống lúa 2517 nha các bạn. Có hỏi chú Buộn thì ông nói ở đây bán được 6.400 ký. Hiện tại thì hai máy đang cắt cái vạt cặp hai cái bên bờ của cái vuông các bạn. Máy này lên hàm 95 chơi này mà có đất chạy ngày mấy chục công một máy các bạn. Đâu hàm 95 mà chạy không có bự máy các bạn. Máy này rất là dữ ha. Chạy đều gan luôn các bạn ơi. Rồi qua chạy chung một cái đường thẳng này nè. Ở đây thì cái giống lúa này nó rất là dai luôn các bạn. Máy chạy bị sừng hàm ha. Rồi chiếc máy kéo này sẽ chở lúa chạy vô các bạn. Thì cái đường đi vô có cái vỉ cầu nha các bạn. Rồi rớt bỏ lúa rồi kìa. Rồi rớt đóng luôn.
chỗ đó nó bị lún, nó nghiêng bên các bạn ơi. Lún quá. Rồi anh tài xế cho di chuyển từ từ các bạn ơi. Chỗ này cũng có cái bờ nhưng mà nó lạng ra các bạn, nên phải bắt vĩ cầu nè. Căng lắm các bạn ơi, tại vì cái chỗ này nó chùi ra ngoài, vĩ cầu nó bị nghiêng ha. Anh kia đâu rồi mà để anh này anh lái một mình không biết. Khu vực này thì cái mùa này thì bơm ra cô gan nha các bạn ơi, đất rất là cứng luôn các bạn. Mấy cái trụ trước nó lúng lúng. Sát cái mương dưới này các bạn, chỗ này núi xanh để sợ lúng để chừa lại cắt sau, đất cứng nhắc à. Đó, mấy cái bông này đã đây, chỉ cần mấy kéo xuống rồi các bạn ơi, xuống cái dĩ cầu này gắt á. Máy cắt xong cái miếng vuông này thì giờ đang di chuyển ở đây các bạn ơi. Cái chị chủ ruộng mới kêu cắt mấy cái bông lúa còn sót lại ở đây ha. Lúng các bạn ơi, lúng được. Chịu thua à.
chiến lúa cuối các bạn ơi. Rồi máy kéo cái di chuyển vô nữa là xong các bạn ơi. Rồi máy kéo di chuyển ra các bạn ơi, để đi gom chiến lúa cuối các bạn, hình như còn ở ngoài có chục bao vậy rồi.